một thử thách nhớ đời. Chuyến đi đầu tiên không có mẹ, những chiếc camera và micro được giấu kỹ đã ghi lại cho chúng ta thấy sự thông minh nhanh nhẹn của những đứa trẻ, những thời khắc phản ứng bất ngờ, những giọt nước mắt, những nụ cười của những đứa trẻ khi chúng tự trải qua một thử thách lớn trong đời, để chứng tỏ dù 3 hay 5 tuổi thì chúng con đã lớn khôn theo một cách đặc biệt. Mến chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn. Chương trình hân hạnh nhận được sự tài trợ bởi nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk. Thưa tất cả quý vị, qua mỗi một cuộc hành trình như vậy, trải qua những cái tình huống khó khăn thì các con cũng đã rút ra được cho mình rất là nhiều những bài học, những kinh nghiệm để sau này khi mà đối phó với những khó khăn như vậy thì chắc chắn là con sẽ không cảm thấy là ngần ngại hay là e dè sợ sệt gì nữa cả. Còn bây giờ cho phép Thanh Thảo được giới thiệu hai vị khách mời đặc biệt cùng có mặt tại phim trường ngày hôm nay với Thanh Thảo. Người đầu tiên đó chính là Thạc sĩ Võ Thị Hồng Trước, hiện đang là giảng viên khoa tâm lý giáo dục trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Vị khách mời thứ hai là Thạc sĩ Vũ Minh Huyền, hiện đang là hiệu trưởng của trường mầm non tư thục Bé Thiên Thần. Và những khán giả đang có mặt tại trường quay ngày hôm nay, tất cả các bạn đều đang là sinh viên của khoa tâm lý giáo dục trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ thì xin mời quý vị hãy cùng làm quen với những nhân vật chính của chúng ta. Xin mời. Phường Tứ Liên thuộc quận Tây Hồ, Hà Nội. Khu vực này nguyên là làng Tứ Liên, nằm trên khu vực bãi bồi sông Hồng, tiếp giáp làng Hoa Quảng Bá và Nhật Tân. Đây là vùng đất có truyền thống lịch sử lâu đời với lễ hội rước nước truyền thống được tổ chức vào ngày 16 tháng 3 và ngày 12 tháng 10 âm lịch hàng năm. Đây là vùng đất được mệnh danh là Tứ Tổng, đã có từ rất lâu trong sử sách về Hà Nội. Tại đây, chúng ta sẽ cùng làm quen với nhân vật chính của ngày hôm nay, chị em hai bé Gấu và Ti. Bé Gấu tên thật là Lê Hoàng Dung, hiện được 4 tuổi 6 tháng. Cô gấu nhỏ xinh xắn này rất dịu dàng nữ tính, nhưng cũng không kém phần cá tính. Còn cậu bé đáng yêu có đôi mắt biết cười này là Ti, 3 tuổi 7 tháng, cậu em họ thân thiết nhất của Gấu. Sở hữu một vẻ ngoài hiền lành và có vẻ ít nói, nhưng hóa ra đây lại là một cậu bé tinh nghịch, lém lỉnh và dễ thương nữa. Hôm nay là một ngày cực kỳ đặc biệt. Hôm nay là ngày gì? Ngày sinh nhật bà. Đúng rồi. Thế bây giờ mẹ đi làm, mẹ không mua được hoa để tặng bà. Thế thì tí nữa mẹ về mẹ sẽ mua bánh. Thế còn bây giờ hai bạn cầm tiền đi mua hoa tặng bà nhá. Vâng. Đồng ý không? Vâng. Xong rồi về hai bạn sẽ được thổi nến nhá. Chợ hoa mà Gấu và Ti sắp tới chính là chợ hoa Quảng Bá, chợ hoa đầu mối nổi tiếng tại Hà Nội, cách nhà Gấu hơn 1,5 cây. Hôm nay, hai chị em sẽ phải tự đi một mình để thực hiện nhiệm vụ bí mật dành cho bà. Liệu nhiệm vụ hôm nay của hai chị em có thành công không đây? Không biết là đi bằng phương tiện gì chứ với 1,5 km. Đi bộ thì tương đối xa. Nhưng mà ngay phần giới thiệu ấy, mọi người có thấy rất là đặc biệt không? Chị thì lại tên là Gấu mà em thì lại tên là Ti. Em cũng đang nghĩ là nếu như mà chúng ta đổi ngược lại thì có vẻ là cái tên này hợp hơn đúng không ạ? Thôi thì ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng chờ đợi xem cuộc hành trình này có điều gì thú vị. Gấu và em Ti sẽ thể hiện mình như thế nào với thử thách mà mẹ đặt ra. Quãng đường khá dài, thời gian lại có hạn, phải tranh thủ trong khi bà đi chợ để tạo sự bất ngờ dành cho bà, nên xe đạp là phương tiện tối ưu. Nào, sẵn sàng lên đường thôi. Quen đường thì Ti chỉ đường cho chị nhá. Bye bye hai bạn nhá. Con đi thật ạ? Thế không phải là đi giả đâu. Con đã bây giờ lớn khôn. Mẹ cười như hoa. Đời, mẹ ơi con yêu mẹ nhất trên trần gian. Giờ con cố gắng giúp mẹ yêu cho dù có khó mấy, con sẽ không khóc nhẹ. Xe đạp 3 bánh thì hợp với trẻ con rồi, nhưng cũng gây không ít rắc rối. Đã ai thấy kiểu đi xe đạp mới thế này bao giờ chưa nhỉ? Đi 1,5 cây mà nếu mà đạp kiểu này chắc cũng không phải là lẹ đâu. Cứ phải xách xe lên như thế này thì mất sức hơn đấy ạ. Nhiều khi còn mệt hơn đi bộ. Một sự cố bất ngờ đã xảy ra. Tại ngã tư thứ hai này, thay vì phải rẽ trái để tiếp tục cuộc hành trình, Gấu và Ti lại hứng chí đi thẳng. Không biết con đường này sẽ dẫn hai chị em tới đâu đây?
Trong khi chị gấu còn đang mải phân vân xem sẽ chọn loại hoa nào tặng bà hôm nay, thì hình như Ti đã phát hiện ra một điều gì đó không bình thường. Không phải đêm nay đâu. Không phải đâu. Ước gì chị được đi Paris. Không phải là Wow. chỉ chơi thôi. Chơi thôi, không phải làm gì hết. Đây có lẽ là cô nàng gấu lạc quan nhất khi vẫn mơ mộng được ngay cả trong thực tại thế này. Thế chị sẽ đổ rồi à? Câu mấu chốt nãy giờ cũng đã được thốt ra rồi đó. Nóng quá, nắng quá, rồi cái xe thì cũng gây ra những cái phiền toái và sắp nổ rồi, cho nên là quyết định là thôi bây giờ quay về nhà nhé. Theo chị thì sao ạ? Chính xác là một cái quá trình thu nhận, tích lũy kinh nghiệm. Đây là một cái chặng đường thử, bây giờ thấy là không ổn rồi quay trở về. Và như vậy là có được thêm một kinh nghiệm. Có nghĩa là bây giờ chị nghĩ là hai bé sẽ quay trở về, không đi xe đạp nữa, cất xe và lại đi tiếp. Huyền nghĩ rằng là các bé sẽ không quay về đâu. Mẹ dặn là nếu mà gấu đi sai đường thì Ti nhớ nhắc đường cho chị nhé. Thì bây giờ là đến lúc cậu em phát huy đúng lời mẹ dặn rồi đấy. Bây giờ hiện tại là có nghĩa là đang có hai chiều hướng suy nghĩ. Người lớn thì đôi khi là có những phán đoán của người lớn, thế nhưng mà nhân vật chính quyết định thử thách này là chính là hai nhân vật tí hon của chúng ta. Bây giờ thì hãy xem tiếp để xem là các bạn nhỏ này sẽ làm như thế nào. Ti thì cũng rất là vất vả với cái xe này, không phải một mình chị đâu. Đây là lúc một bà chị gương mẫu thể hiện bản lĩnh của mình. Ti tuy nhỏ hơn nhưng luôn tập trung nên nhớ đường đi tốt hơn chị gấu. Đã hơn 15 phút lòng vòng tham quan khu trồng quất, thuyền trưởng gấu cũng đưa được chàng Hoa Tiêu Ti về đúng con đường ban đầu. Đi ra chỗ kia rồi, ra ngồi đấy. Này mới khó hơn. Ti đang bắt đầu là xác định xem là mình đi có đúng đường không. Hôm nay sinh nhật bà mình, con nói rất là dễ thương nha. Nóng quá. Khác với vẻ thờ ơ ban đầu, chị gấu ngày càng tỏ ra gương mẫu hơn. Chúng ta có đi xe đạp đi. Chúng ta sẽ để xe đạp lên. Đẩy xe đạp. Thế chị mắc rồi. Đường tới chợ hoa không còn xa nữa, chỉ cần vượt qua một con dốc nữa thôi. Kế hoạch tác chiến đã được chuẩn bị sẵn sàng rồi, thì dù con dốc kia cao mấy, giờ cũng chỉ là chuyện nhỏ. Có sự bàn bạc với nhau là chúng ta sẽ đẩy xe lên, tội nghiệp em Ti. Cả hai chị em đều đang rất là cố gắng. Mình thấy với hai chiếc xe đạp như vậy mà hai em bé này đi được đến tận đây, thấy hâm mộ quá. Bánh xe thì có bé tẹo thế kia, chắc là đạp mãi mới tới nơi rồi đấy.
Mà đường thì lại còn dốc nữa chứ. Đúng rồi, đường rất là gập ghềnh, có nhiều đoạn khó đi. Gì thế này? Sao lại để xe lại giữa đường mà bỏ đi thế kia? Đây là bãi đỗ xe thật đấy. Nhưng mà là bãi đỗ ô tô có nhận trong xe đạp 3 bánh đâu Gấu và Ti ơi. Đi mua hoa cho bà. Gấu ơi, hạ cho Ti ơi. Với người Hà Nội, chợ hoa Quảng Bá, chợ đầu mối hoa tươi trên đê Nghi Tàm đã quá quen thuộc và trở thành một nét văn hóa rất riêng. Đây là chợ hoa đêm duy nhất ở Hà Nội và cũng là đầu mối cung cấp hoa tươi cho cả thành phố. Chợ hoa họp trên một khoảng đất rộng hàng trăm mét vuông với rất nhiều loại hoa với màu sắc khác nhau, không khỏi khiến hai vị khách tí hon bối rối. Sang bên này là gì? Hay mua hoa này. Giờ là đang suy nghĩ xem là mua Mua hoa hoa gì. gửi này nhá. Cho cháu cái bó hoa này. Đây tiền cháu. Tiền đây à? Một cái này thôi à? Hai đứa mua đến một tờ thôi à? Thế là mua cái này nhá. À và mua một bó này, con bó này đủ tiền làm sao được con? Tiếc quá, mẹ chỉ cho có bấy nhiêu tiền thôi, đành hẹn cô bán hàng này lúc khác vậy. Xe nặng để con tặng bà con ôn này sinh nhật bà con. À đấy à. Con thích mua xe màu gì để con chọn? Không ạ. Con chọn đi, con thích màu nào? Món này ạ. Chết ạ. Hơi nặng đấy ạ. Con ơi, con phải trả tiền chứ con. Đây ạ, con trả tiền. Chưa đủ tiền. Con còn tiền nữa không? Có tiền nữa ạ. Cái này thì không đủ tiền mua rồi. Con mua hoa khác vậy. Tội nghiệp hai chị em quá. Không ạ, con đang tìm hoa hướng dương ạ. Bây giờ chỉ có hoa hồng thôi. Hoa hồng con không đê được ạ. Hoa hồng thì ít tiền hơn. Vừa tiền hơn thì cũng đáng phải tính lại ấy nhỉ. Để cho cháu chọn để hoa này. Hoa này. Cuối cùng, bất ngờ Gấu lại quyết định chọn một bó hoa lan tường. Con thích hôm nay sinh nhật bà con à? Con thích hoa sen tặng bà đúng không? Sự lễ phép và đặc biệt là sự hiếu thảo của hai bé đã tạo cảm tình cho cô bán hàng. Rồi thầy cô dâu mỗi đây con cầm cái này con về tặng bà nhá. Con cảm ơn cô ạ. Con cảm ơn cô ạ. Rồi chào con nhé. Con chào cô. Con phải từ xe không có kiểu từ không có xe nha. Để cô làm mình chơi. Rất là hăng hái mua được hoa rồi. Hai chị em vui hẳn ra. Bó hoa này thì có vẻ là cũng rất là dài, xem ra là cũng gần bằng anh Ti đấy. Và vấn đề lại lớn hơn ở chỗ là không phải là một bó đâu. Cô bán hàng thấy dễ thương quá, lễ phép quá, thấy yêu quá thì lại tặng thêm một bó nữa. Bây giờ làm thế nào để mang hoa về, trong khi đó hai cái xe thì chúng ta đã biết rồi. Đó mới gọi là thử thách dành cho các con chứ. Ra hỏi người kia vậy. Chú ơi. Và đây là lý lẽ của Gấu khi cầu cứu sự trợ giúp. Có xe có chỗ ngồi đằng sau, một cái xe không có chỗ ngồi đằng sau thì con để được hai bó hoa làm sao được, phải có cái dây ạ. Wow, cô bé này cực kỳ thông minh. Nhận ra trước khi ra cái xe nữa. Đúng rồi, đã phát hiện ra được là sắp tới là mình sẽ gặp khó khăn đây. Hồi nãy chú cũng nghĩ là có cái phương cách như vậy mà mình cũng không biết là nó có nghĩ ra hay không á.
ngày, em Ti hiền lành hơn và luôn nghe lời chị gấu. Nhưng hôm nay cũng kiên quyết bảo vệ ý kiến của mình. Trường hợp này ở nhà thì bố mẹ hoặc là người thân mình đã bắt đầu can vào thiệp cuộc rồi. can thiệp rồi để xem là phân giải như nào cho hai chị em. Nhưng mà bây giờ giống như là mình đang nấp ở một góc nào đó để mình xem là hai bé sẽ giải quyết như thế nào. Nãy giờ thì cứ là răm rắp nghe theo lời chị đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ thì đã bắt đầu là có sự phân chia rõ ràng ý kiến của em như thế này. Kiến và có tư duy rất là rõ ràng là em mách mẹ đấy. Đây, hai bông hoa phải cạnh nhau. Rồi. Phải nạp lại năng lượng thôi. Và đây là bài học thứ hai chị gấu gương mẫu dành cho Ti, luôn vứt rác đúng chỗ. Về thôi nào. Nhưng một điều bất ngờ xảy ra. Chú ơi, chú còn nhớ được nhà con không? Không đến Tứ Liên ạ. Người thợ điện này chính là một thành viên của ekip cải trang. Rất vô tình, cô bé gấu đã chọn chính người quay phim này để hỏi thăm đường về. Đi thôi Ti ơi, biết đường rồi. Để đảm bảo độ bí mật, ngay sau đó người quay phim này phải lập tức tránh khỏi hiện trường. Khoan đã, chị gấu đi đâu thế kia? Thì ra gấu đã phát hiện ra vị cứu tinh có thể giúp mình trong hoàn cảnh này. Đi mua hoa để về tầng 3 để hôm nay sinh nhật bà con ạ. Xe con để ở đâu? Kia. Ngoài đường ạ. Chú ơi giúp em cháu với, có nghĩa là biết là cái bó hoa của mình thì cũng đã yên vị rồi đó, nhưng mà người đang gặp khó khăn nhiều hơn lại là em Ti, cho nên là chú ơi giúp em cháu với là cột giúp cái bó hoa lại để cho em có thể chạy về được. Được rồi. Rất nhanh chóng, hai bó hoa đã được buộc gọn gàng lại trên xe. Nào cùng vui bình minh, buổi sáng thức dậy và ngày hôm nay thật biết bao điều hay. Nhưng bó hoa sen có vẻ vẫn chưa chịu hết gây rắc rối cho em Ti. Con đã bây giờ lớn khôn, mẹ cười như hoa, như tia nắng trong đời. Mẹ ơi con yêu mẹ nhất trên trần gian. Lại đi tuột à? Giờ con cố gắng giúp mẹ yêu cho Không còn có thể cầu cứu ai nữa, đã khiến cho cậu bé Ti trở nên mạnh mẽ hơn. Nhưng khi trước mặt là con dốc thì tình hình lại hoàn toàn khác. Cái này là khó khăn quá rồi. Tội nghiệp Ti. Ôi! Nhưng thế này thì quả thật là khó ai có thể ngờ được. Bây giờ chị giải quyết như vậy thôi chứ tội nghiệp lắm. May sao, một bác gái tốt bụng đi ngang qua đã trở thành vị cứu tinh. Giờ là lượt chiếc xe đạp của gấu. Đây con đi thẳng này nhá. Rồi đi đây.
Vậy là chuyến đi của hai chị em gấu đã dài gần 3 tiếng đồng hồ với bao nhiêu rắc rối xảy ra. Con đã bây giờ lớn khôn. Mẹ cười như hoa, như tia nắng trong đời. Mẹ ơi con yêu mẹ nhất trên trần gian. Giờ con cố gắng giúp mẹ yêu, cho dù con khó mấy, con sẽ không khóc nhẹ. Mẹ ơi nhưng tại sao nay mẹ khóc, nước mắt đã làm con khóc theo. Và con xin hứa sẽ từ đây. Bà ơi, chờ gấu và Ti một chút nữa thôi. Và con mong mẹ không bao giờ khóc, chỉ có tiếng vui cười ca hát vang. Vì con muốn nói một điều duy nhất. Tội nghiệp con quá. Em cũng có to thế. Cái chi tiết mà Huyền cảm thấy xúc động nhất đấy là em Ti, khi mà cái bó hoa nó rót xuống, em lượn lên, em lượn lên và em bác ở trên vai, lái xe một tay ôm bó hoa. Và đúng là cái bó hoa về nhà nó vừa héo này, nó vừa bầm dập, nhưng mà Huyền vẫn đánh giá đây là bó hoa đẹp nhất mà bà có thể nhận được. Thực sự mà nói thì với thử thách này ban đầu chúng ta nghe thì có vẻ rất là đơn giản, có nghĩa là chỉ đi tới chợ và mua hoa thôi. Nhưng mà cả cuộc hành trình dài này đã gây ra rất là nhiều phiền toái cho hai chị em. Cái đoạn phim này đưa mình đến những cái lúc mà gọi là không nói nên lời. Lúc đầu á, trên cái đoạn đường đi á là Ti rất là nhiều lần gọi chị Gấu là chờ em với. Về gần đến nhà thấy bà thì Gấu khóc, nhưng mà hai bạn để ý là Ti không khóc nha. Dường như là chỉ qua một chặng đường đi thì cậu đã hơi khác rồi, cậu đã hơi thay đổi rồi. Về là cậu không nói chờ em với nữa, cậu thường là đi ngang bằng hoặc là đi đằng trước nhiều hơn. Và ngược lại, giống như là từ kìm nén từ đầu tới giờ, và bao giờ chị cũng có thể là cảm thấy mình đang rất là khó khăn và lo sợ. Chị không nghĩ rằng là đấy là cái sự lo lắng của Gấu đâu. Bé phán đoán tình huống được, bé đã nghĩ ra rồi và quay lại xin hai cái sợi dây để mà cột. Và sau đấy nữa là Hùng Dũng bỏ đi, mình không biết là đi đâu nhưng mà hóa ra là đi hỏi đường. Gấu có một cái chi tiết nữa ngay từ ban đầu trong cái câu chuyện giữa hai chị em trên đường đi ấy, đó là cái ước mơ quá đẹp, quá tuyệt vời. Ước gì chị được đi Paris. Cái chuyến đi không phải là chỉ có 1,5 km thôi, từ nhà ra chợ hoa thôi. Nhưng mà với cái hành trình đầu đời này đã đạt được một cái thành công nhất định thì chắc chắn trong tương lai không xa, cái ước mơ từ Hà Nội đến Paris không hề xa. Truyền tin chắc rằng là một ngày nào đó Gấu sẽ làm được điều đó. Khi mà khép lại cuộc hành trình thành công ngày hôm nay, em nghĩ là không bố mẹ nào mà có thể kìm được xúc động khi mà nhìn thấy hình ảnh của các con như vậy, đặc biệt là với bé Ti và bé Gấu. Ti đã thể hiện được bản lĩnh của mình và Gấu cũng đã thể hiện được trách nhiệm của một người chị biết lo lắng, biết phán đoán tình huống ra sao. Con đã lớn khôn thật sự qua cuộc hành trình ngày hôm nay. Một lần nữa chúng tôi xin được chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã luôn quan tâm và dành nhiều tình cảm cho chương trình Con đã lớn khôn. Xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã luôn đồng hành cùng chương trình. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại. Thông tin ở trên web Việt Thơ ấy thì là chị đăng ký thôi. Chị cũng tò mò không biết là con người con có làm được hay không ấy. Thì mình nghĩ là để thử xem con như thế nào. Lúc mới đầu các cháu mới đi thì các cháu đi xe đạp tôi thấy đã thấy vất vả quá. Tôi nghĩ là các cháu cũng bỏ cuộc ấy. Hy vọng là con cũng được hai cháu quá giỏi. Hai chị em bé như thế mà đi được về đến nơi. Ai vào nhà sửa điện? Ông Nam thợ điện đi. Trời ơi, nó đâu ấy nhở? Là phải dặn đấy. Mặc đại đấy. Mặc rồi còn độ ra ngoài nhìn tròn xoay. Trong rừng vắng có cô sơn nữ Việt người
Thiếu thú. Đây là một kỷ niệm rất đẹp của gia đình chúng ta. Đúng không ạ? Các bạn đã thổi một cái sáng tạo rất này, ca khúc này tôi cũng không hiểu mường tượng nó lại dính ánh sáng về mặt chúng ta thôi. Đấy là nét sáng tạo của các bạn, đặc biệt là cháu nhỏ dẫn ông đi di thị, ông ngồi díu xuống cùng. Nhưng nhớ đây là một câu rất hay cho những người quan sát ở dưới. Chúc mừng gia đình nhà mình vừa hoàn thành phần thi rất là tốt. Bây giờ khoa học trước, bây giờ gia đình chị có tự tin là sẽ chiến thắng. Tự tin. Chị tự tin được 30%. 100%. Thấy rằng chương trình các vị đã làm rất là sáng tạo. Lúc này tức là điện chưa bao giờ có à? Thế mà bây giờ lại trở thành một cái anh Minh thật điện về đường dây điện về buôn hàng mình làng hay quá. Bây giờ xin mời đội đến từ Phú Thọ, chúng ta bước ra sân khấu. Xin mời. Bây giờ thì tôi Linh xin mời đại diện của hai đội, chúng ta sẽ bước ra ngày công bố kết quả của ngày hôm nay. Bây giờ thì sẽ có hai thang điểm khả năng. Đầu tiên là khả năng ca hát, đội đến từ Phú Thọ. Xin mời giám khảo bắt đầu. 19 số điểm về khả năng ca hát của đội đến Đông Anh, Hà Nội. 99 8. Cái số điểm thứ hai là quyết định. Còn bây giờ xin mời khả năng sáng tạo của đội đến từ 9 10 9. Khả năng sáng tạo của đội từ Đông Anh 8 8 điểm. Sĩ Nguyễn Cường 10. Với một con heo đất màu vàng 1 triệu đồng. Gia đình mừng quý vị, gia đình cảm ơn tất cả quý vị và các bạn. Xin cảm ơn ban tổ chức tài trợ. Thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Xin chào. Sẽ tiếp tục cùng với